tôi. Mà cô thì cô cứ từ từ rồi có gì là cô cháu mình nói chuyện cả. Có gì đâu cô. Có gì đâu mà của tôi lấy về thôi. Có gì đâu. Ý là cháu nói này, cô cứ bình tĩnh. Có gì là cô cháu mình nói chuyện rồi. Có gì rồi. Đâu á? Em à? Đâu ấy hả? Dạ. Thằng kia này đến đây làm gì ấy? Gì á? Có Em. gì của tao lấy về. Bố con ở nhà không nuôi được cho họ, bây giờ tao lấy về. Giờ nó ngoan thế. Nhớ đây. Thôi đây, để nó bé coi nó về. Để anh đưa đây nhá. Ra đi. Cô tí cháu nói này, không phải. Cô để cho cháu bé một tí đó nhỏ nó cũng sợ lắm. Rồi tôi bế một tí. Bây giờ cháu nói với cô này nè, tôi thì có em đây, cháu rất là tôn trọng cô. Với cả hai nữa là bây giờ có em Châu, chuyện đâu còn có đấy, thì cô cũng thông cảm cho cháu. Chứ không phải là cháu. Rồi nó bế một tí nào. Thôi. Không, tôi đi ra đây. Mai ta để đến đây nha, không phải trốn tránh đâu nha. Thôi, tao phải lấy đi bằng được, tao phải lấy con khỉ của tao về được. Đến lại nha, không phải trốn tránh nha, được đâu nha. Ngày mai tao đến đấy nha. Mai tao đến đây, mai tao còn đến mà. Tao đi về, mai tao đến, không cần đuổi đến đâu. Tao về hôm nay rồi, ngày mai tao lại đến nha. Mai nhớ ở nhà đấy nha, đừng có trốn tránh gì đấy. Mày làm thế con mất lòng anh đấy. Mất lòng cái gì, cài bố con nhà mày hết. Thôi, tôi đi về đây, tôi đi đụng người tôi. Cô thì cô cứ từ từ rồi có gì là cô cháu mình nói chuyện cả. Có gì đâu cô. Có gì đâu mà của tôi lấy về thôi. Có gì đâu. Ý là cháu nói này, cô cứ bình tĩnh. Có gì là cô cháu mình nói chuyện rồi. Có gì rồi. Đâu á? Em à? Đâu ấy hả? Thằng kia này đến đây làm gì ấy? Gì á? Có gì của tao lấy về. Bố con ở nhà không nuôi được cho họ, bây giờ tao lấy về. Anh ấy nuôi cũng lâu rồi mà, với lại anh ấy chăm sóc cũng tốt mà. Bằng tao không? Tao nuôi nó từ nhỏ, bây giờ cho người ta đi, công lao của tao nuôi, tao nhớ nó đây này, tao mới phải lội lên đây này. Mẹ đi làm suốt, mẹ có ở nhà đâu. Bữa nay tao không có là về nữa, tao không có đi làm nữa, tao ở nhà. Tao lấy về tao nuôi. Cô ơi, thôi thì thế này này, em nó đến rồi thì cháu mời cô vào nhà để cô cháu mình nói chuyện. Có chuyện gì đâu mà nói. Tao đi về. Cô cứ bình ý là Tao đi về đấy. dạ, ý là câu chuyện ở đây á, là bây giờ mẹ ý thì nói là con khỉ của mẹ là muốn bắt mình nuôi, thì anh cũng có giải thích cho bà là anh cũng xin ông với cả là em rồi, nhưng bây giờ bà không chịu. Thôi có gì em trước thì bà nói tình của anh không ra nói gì cả. Chắc bữa không nói thì Mày biết cái gì? Tao nuôi từ bé đến giờ, bây giờ mày cho người ta rồi, bây giờ tao lấy về. với anh ấy tí có gì đâu. Chuyện gì mà nói? Của tao lấy về. Những bữa con với bố cho bữa con với bố cho thì cũng chưa có nói với mẹ như nào cả. Đấy, bố con nhà mày ở nhà vượt quyền tao thì bây giờ tao lấy về nuôi thôi, có cái gì đâu mà. Mẹ cứ đi vào đây. Thôi để tao về đi. Rồi, thì anh đấy cũng ấy mà, anh ấy cũng nuôi nó lâu lắm rồi. Đồng ý như ấy rồi, con với bố cũng đồng ý cho anh ấy rồi, tại vì mẹ đâu có nhà đâu. Anh ấy cũng chăm nó lâu rồi mà. Tao chăm còn lâu hơn, tao chăm còn bé tí tí, bây giờ chúng mày bố. Mẹ đi vào đây. Xin nó về nuôi. Đó. Thấy tội. Bố con ở nhà chăm nó ra cái gì đấy, chứ tao ở nhà tao nuôi nó bé bé rồi. Bây giờ nó đi xa tao, nó không thấy nhớ tao nhớ nó nhiều lắm chứ. Thì con làm ấy, ngày xưa con làm với anh đấy, còn biết anh đấy như nào, anh ấy cũng tốt. Thì anh ấy đến chơi thì anh ấy bắt gặp thì con thấy mình, con với bố cũng bận nhiều việc đâu có chăm sóc được đâu, mình cho anh đấy về anh ấy nuôi. Thôi cô ơi, thì thôi cháu cũng mời cô vào nhà để có gì là cô cháu mình nói chuyện dù Hai gì đứa mày biết cái gì, cái công sức của tao chăm nó lúc bé đâu. gì
mẹ nó để người ta bắn chết rồi bây giờ tao nhặt về tao nuôi đấy, bây giờ nó sống không phải là vất vả cho tao không? Thì em nó đến rồi thôi thì con mời cô vào nhà. Mình đi vào đây thì Dạ. nói chuyện Cô với cháu anh đấy. nói chuyện nào. Dạ. Không, tao không đi đâu. Sao vậy? Đi. Mình cứ đi vào đây. Không có chuyện gì để nói với chúng mày đâu. Việc của tao làm thôi. Chúng mày từ mà bảo nhau đi, tao đi về. Đi cô, thôi. Mày cứ đi vào đây. Mà đây ngồi nói chuyện với anh đấy như thế nào? Có chuyện gì đâu mà nói. Con thì anh ấy cũng tốt thì con mới cho, chứ còn ví dụ gặp mấy người nó xấu con đâu có cho đâu. Xưa con làm với anh ấy cũng không biết anh ấy như thế nào mà. Tôi thấy anh đấy cũng hiền hiền nhưng mà tôi nhớ nó quá tôi. Này cũng lớn rồi, nhỏ tí. Thế mày có biết cái công tao nuôi lúc nhỏ nó khó như thế nào không? Anh thì chăm tốt hơn. Con thì anh ấy chăm cũng được, thằng này nó lớn nó tốt thì nó đẹp hơn. Ở bên kia mẹ con mình chăm nó ấy. Đợt hồi cho thì anh ấy vào xin cho thì anh ấy cũng chả có nói, chỉ là bố con quên không nói mẹ con phải về mới ấy kia. Bố con mày không có nói với tao. Thế từ lúc nhỏ mày không thấy tao nuôi nhỏ như nuôi đứa con của tao đây này. Nuôi như nuôi chúng mày đây này. Qua bên này ở nó được thoải mái, như bên nhà mình con thấy nó cứ ở trong lồng mãi. Đây em đi qua đây. Ở đây để một tí nha. Ở bên mình nó tặng cứ ở trong lồng đấy cũng tội. Qua đây với anh được thoải mái, con thấy dẻo Lồng cũng cho nó ăn chứ, ăn quả, ăn các thứ đủ thứ chứ. Làm gì không cho nó ăn, làm gì nó lớn được thế này. Qua đây nó thiên nhiên hơn, nó được chạy nhảy đồ này, nó chăm cũng được, nó thấy tốt cho nên mình nhiều hơn gì thôi, nhiều hơn. Tốt mà, đi bố cháu đâu, anh chăm nó như thế này. Đấy, thấy chưa? Thấy chưa? Nó nuôi nó từ bé, nó đây này. Lúc nãy thì nó chưa quen, nó chưa ấy, bây giờ nó nhận thức ra được rồi. Nó còn theo tao đây này. Đó, Mì ở đây nào, mì anh mấy nào. đấy, nó đang theo tao đây này. Thôi thì cháu cũng biết cái tấm lòng của cô. Thôi thì bây giờ thì chú với em trước thì cháu cũng tưởng là nói chuyện qua với cô rồi. Thì thôi giờ thì cháu nuôi đi. Bố con nó ở nhà con nói gì đâu, tự nhiên cô đi làm về không thấy à? Hỏi nó mãi nó mới bảo là đây á. Cô cũng thông cảm cho cháu, với cháu cũng nuôi lâu lắm rồi chứ không phải không, mà được sự đồng ý của chú với em mà cháu với bác, chứ không phải là cháu tự tiện cho bác đâu. Đỏ hón à? Cô nuôi lúc đấy nhỏ mới càng vất vả hơn cháu bây giờ thì biết cho nó uống sữa lúc. Rồi đấy con thấy mày đi làm suốt, con tưởng mày đi làm lâu rồi. Ở nhà hai bố con cũng đầy việc à. Rồi chả Bố con mày chả ăn thua gì, có con này không mà cũng không nuôi được, để cho xin đi. Anh đến nhìn cách anh ấy chăm sóc nhìn nó tế hơn, nhìn nó hiện đại hơn. Thưa anh nhé này. Cho thì phải nói mẹ cho thì mới được chứ, đây tự nhiên hai bố con các đồng ý cho. Cháu nói cô này thì trước tiên cháu xin lỗi, cháu cũng không biết là chú với em chưa nói. Thì trước thì cứ tưởng là chú cũng có nói qua với cô rồi. Thì thôi thì hôm nay thì cháu Bố con nó có nói gì đâu. thì cháu cũng đã nuôi lâu rồi, kiểu mong cô để cho cháu nuôi đi bên này, cháu ở con mình thôi cũng buồn lắm. Rồi ấy rồi mà tháng mong cô tạo điều kiện này để cho cháu nuôi, cô cháu vui vẻ khi nào cô qua chơi cũng được. Cô qua chơi thì cô ở đây chăm sóc đi với cháu, lâu lâu cô qua chơi. Thì bây giờ tôi nói này này, tôi nuôi từ bé rồi thì cho nó về với tôi chơi vài ngày rồi lúc đấy tính sau.
Chứ bây giờ tôi lên đến đây mà đi về không tôi cũng buồn lắm. Để cho cháu được chăm nuôi nó, tại vì ở cũng nhớ rồi, cũng phải cháu ở một mình. Giờ Ở đây để cho tôi suy nghĩ đó, tôi đưa nó về vài ngày rồi. giờ nó ở Tính nhà sao? thì con với mẹ với bố cũng đi làm suốt, có thời gian đâu mà ở nhà mà chăm nó. Mày biết cái gì? Đâu có chăm sóc nó Đi được. đăng nhét cho hỏi mẹ xem làm gì mẹ tức cái này. Không hỏi không gì đấy, mẹ nuôi đấy như nuôi các con đấy mà bây giờ tự nhiên cho đâu. Giá mà hỏi đàng hoàng đi tao cho thì cho, lúc đấy thì làm gì có cái chuyện này. Hôm thì cháu cũng qua Con cháu, mình thấy anh ấy chăm sóc được hơn, anh ấy chăm sóc cháu tốt thuyết hơn. phục chú mấy ngày chứ cũng không phải là cháu tự tiện cháu bắt cô ạ. Cháu thật sự xin lỗi, cháu cũng chưa qua không ý kiến cô mà cháu cứ tưởng em rồi, chú cũng nói rồi giúp cháu rồi đấy, rồi cháu chăm em cho nó tốt chứ không ấy để ấy với cô đâu. Thơm cái nào thơm nha. Wow. Thấy chưa, nó ngoan thế mà không nhớ nó là gì. Thôi đây để nó bé tôi mang về đấy. Cho cháu Để anh Đưa đây nhá. đâu. dạ. Cô, Đây, cô ý cháu nói này không phải thì cô để cho cháu bế một tí, đi đó còn nhỏ nó cũng sợ lắm, thì có gì rồi cô cứ từ từ rồi bình tĩnh rồi ấy, thì cháu ở đây cháu cũng chăm sóc nó đàng hoàng chứ không phải là đến mức độ nào đâu. Thì thôi bây giờ em nó còn nhỏ thì cô cũng đừng làm sợ quá, để cháu bế một tí nữa thôi. thì nó sợ lắm cô ạ. Dạ, bế một tí nữa này. Mẹ cứ để anh ấy bế đi. Cô ơi, thì thôi thì cô cũng cố gắng tạo điều kiện để cho cháu ấy, thì có Thằng em, này thì biết cái gì. có Đây. em, Để anh ấy bế một tí. cô thông cảm cho cháu với, tại vì có em á thì thôi thì có Châu ở đây, cháu nói rồi cháu cũng không có thể là để đi bắt đi luôn, mà cháu này tôi nói rồi. Rồi tôi bế một tí. Bây giờ cháu nói với cô này nè, tôi thì có em đây, cháu rất là tôn trọng cô, với cả hai nữa là bây giờ có em Châu, chuyện đâu còn có đấy, thì cô cũng thông cảm cho cháu chứ không phải là cháu dành hay là gì cả, thì mọi việc thì có Không em ở dành đây. nhưng mà đưa tôi bế một tí thôi. Dạ không cô ạ, dạ. Để anh ấy bế. Để anh bế. Dạ. Thì em nó đang sợ đó cô. Dạ. Thì cô cũng thông cảm cho cháu đi, thì có gì rồi cô cũng ấy chứ không phải cháu. Ôi. Đưa nó bế cái tí nào. Thôi. Không, tôi đi ra đây. Mai ta để đến đây nha, không phải trốn tránh đâu nha. Đi. Thôi, tao phải lấy đi bằng được, tao phải lấy con khỉ của tao về được. Đi vào đây nói chuyện, tối về con ấy rồi nói chuyện với anh ấy sau. Không, tao vẫn phải đi lấy chứ. Thôi. Phải đi lấy chứ. Mày biết cái gì mà. Mai lấy. Đến lại nha, không phải trốn tránh ra vườn được đâu nha. Ngày mai tao về tao quẩy á, của tao mà. Không phải đang đi trốn như thế đâu. Nha, ngày mai tao đến đấy nha. Ngày mai tao đến đây. Thôi, nói. Tao vẫn quên cái mũ mà, để tao lấy cái mũ đó. Mai tao lại đi. Đấy, tối về nói chuyện ở nhà mình sau. Đây, dép mẹ đâu? Đây. Cần cái đôi dép ấy, đi về luôn. Mai tao còn đến mà. Tao cứ về, mai tao đến, tao mới lấy. Không cần đôi dép đâu, mai đến lấy. Tối về rồi ăn cơm rồi nói chuyện cả bố nữa, rồi nói chuyện với nhau xem như thế nào. Ôi tao chả tin bố con mày nữa đâu. Tao phải dành bằng được. Mai tao lại lên tiếp. Hôm bữa thì con với bố cũng cho chú đấy, cho anh ấy rồi, anh ấy đến anh ấy xin mình thấy thương nó, tại vì mình làm suốt mình đâu có thời gian chăm đâu ạ, xong rồi cái tội quá. Tao không nghe bố con nhà mày hết. Con nói chuyện với nhau, em với con nói chuyện Tao với nhau. chẳng thích nghe bố con nhà mày đâu. Thôi đi về. Tao về hôm nay thôi, ngày mai tao lại đến nha. Mai nhớ ở nhà đấy nha, đừng có trốn tránh gì đấy. Làm thế con mất lòng anh đấy. Lòng cái gì cài bố con nhà mày hết. Không nói lúc ta trước mà.
tính được cho